Let me explain to you some important facts. Thì đầu tiên á, là thầy sẽ giải thích cho mình những cái yếu tố quan trọng. First, Đầu tiên, did you arrive already? ôi các anh chị, thầy hỏi là chúng ta sẵn sàng học chưa? Oh, you look to me. Thì phải nhìn thầy chứ. I feel so lonely. Thầy đang thấy lẻ loi. I feel so lonely. So we need to design an arch that allows me to control the vertical dimension of my patient in an appropriate way. Thì chúng ta sẽ thiết kế dây để mình có thể kiểm soát bệnh nhân theo cái hướng mà mình mong muốn. And can also help me to upright the dentition. Và đồng thời giúp mình dựng trục các răng. As we know, this is also very, very critical as well. Thì chúng ta biết là điều này vô cùng quan trọng. Okay, guys. I will use gum metal, Tôi sử dụng dây cung gum metal. but this principle that I will teach you is valid as well for the urguloid. Và những cái nguyên lý này á, mình cũng có thể sử dụng dây blue algiloid mình áp dụng cũng được. So urguloid gum metal doesn't matter, the one you prefer. Cho dù đó là dây algiloid hoặc là dây gum metal cũng không quan trọng, miễn là mình biết khái niệm đúng. Basic difference between them. Tuy nhiên vẫn có những cái sự khác biệt cơ bản. The most important difference is they are with different elasticity. Và cái sự khác biệt ở đây á, là cái tính đàn hồi cũng như cái tính dẻo của dây á, là nó khác nhau. The urguloid is more resilient, is stiffer, and is based on cobalt, chromium. Thì dây algiloid á, là nó cứng hơn và nó có cái hợp, nó là hợp kim của chrome cobalt. And you need to understand the basic difference between gum metal and the urguloid is that the forces are a little bit more constant with the gum metal, and the urguloid, the force kind of decay. Thì cái lực của dây gum metal thì nó giữ được bền hơn, còn của algiloid á, là nó sẽ bị giảm lực nhanh. But the urguloid being stiffer or more resilient, Nhưng mà dây algiloid thì nó cứng hơn. it's also much better to control transverse, Thì chúng ta sẽ dễ dàng kiểm soát theo chiều ngang hơn. and it's really much better to control torque. Và giúp chúng ta dễ kiểm soát độ tọt hơn. On the other hand, gum metal gives a little bit more biological force. I don't know if this is a good word. A little bit more constant force. Thì cái lực của dây gum metal á, thì có thể thầy sử dụng cái từ gọi là nó sinh học hơn và nó có những cái lực nó nhẹ nhàng hơn. Being a little, of course, more flexible. Dĩ nhiên là nó cũng dẻo hơn. And the alloy is based on titanium. There's here tantalum. There are many niobium. There are many metals here. Thì nó là một cái hợp kim của nhiều cái, ví dụ tantalum hay là những cái gì đó thầy có kể đó. They also have titanium. Okay. Titanium. Okay. This alloy express around 20 times less force than the urguloid. Và nó ít lực hơn algiloid là khoảng 20 times, 20 lần. It's really more, let's say, softer. Mềm hơn.
This is a good thing and bad thing, depending when you use this. Okay, apply. Không phải là tốt hơn cũng không phải là xấu hơn, nhưng mà tùy vô mình áp dụng. One thing you have to do with the gum metal is every time the patient comes to your office, you need to remove. Có một cái điều là với dây cung gummetal, mỗi lần bệnh nhân đến phòng mình phải tháo dây ra. Because this wire can easily distort. Bởi vì cái dây này nó rất là dễ bị biến dạng. Especially if the patient with elastics. Nhất là bệnh nhân có đeo thun. You put the elastics on the loop. Mình bóc thun vô cái lúp. The loop tends to bend. Và cái lúp nó sẽ bị uốn cong. So you always need to replace the appropriate torque. Nên là mình phải đặt lại độ tọt đúng. And this is not really common with the Yogiloy. Yogiloy is stiffer, it stays better. Cái Yogiloy thì nó không phải bị như vậy, bởi vì nó cứng hơn nên nó ổn định hơn. So, on the other hand, this is more comfortable for the patient. These loops are smaller. Và ngược lại thì cái bệnh nhân sẽ thấy thoải mái hơn, cái lúp nó nhỏ hơn. But I have both in my office, and when I put needle in my patients, I usually don't have any complaint. Thầy sử dụng cả hai trong phòng mạch, và khi thầy sử dụng needle trong miệng bệnh nhân thì bệnh nhân không có than phiền. Some patients that put needle on the upper, needle on the lower. Một số bệnh nhân thì hàm trên là gill, hàm dưới là needle. Patients don't say anything. Bệnh nhân cũng chẳng nói gì. So this talking like this is more comfortable or this is really relative, okay? Thì nếu mà các anh chị hỏi cái nào thoải mái hơn cái nào thì nó cũng chỉ mang tính chất tương đối thôi. The only this is kind of the loops being smaller is quite faster to bend. So Thì cái lớp của cung gummetal thì nó nhỏ hơn nên dễ bẻ nhanh hơn. but it's up to you. Tùy mình thôi. There's no really better here, better there. Không có cái nào tốt hơn cái nào. So the wire is a little bit different, so you choose. Honestly, when transverse dimension is critical, when torque control is also very important, I prefer to put Yogiloy. Thì tùy vào cái tình huống, ví dụ như trong tình huống mình muốn kiểm soát theo chiều ngang, hoặc là cái việc mà mình phải có cái kiểm soát tọt là quan trọng, thì tôi sẽ sử dụng Yogiloy. When extrusion is only the control that you need, and tip back, the gum metal works normally very good. Khi mà mình chỉ cần lúng và tiếp back thôi thì dây gummetal rất là tốt. So you choose. Nên là mình lựa thôi. Let's make here one wire for this patient. Bây giờ mình sẽ vẽ một cái dây này cho bệnh nhân. My Japanese don't like to make a visible line, so you need to mark again. Thì cái dây này người Nhật họ đánh dấu cái điểm nó không có được rõ nên là tôi sẽ đánh dấu lại. Mark the midline. Đánh dấu đường giữa. I'll put more brighter so you can maybe see better. So what kind of loops will you put here? Thì ở đây là mình vẽ loop nào. In the past, we usually did, in the past I mean not very few months ago, not really past, not. Mình nói là hồi trước, có nghĩa là cũng không phải là hồi xưa đâu, trước đây vài tháng thôi. We did our wires like this. Chúng ta đã vẽ cái dây như vậy, Right? phải không ạ? So 5 loops like this per side. Một bên như vậy thì mình vẽ 5 cái loop. And to activate for extrusion, Để kích hoạt rồi we usually did
do like something like this. thì mình sẽ vẽ cái lớp như vậy. Okay. So I have a step here. Mình có cái bọt giữa cái nó bọt từ từ nó Step lên. here. The problem with this, that this kind of activation brings a lot of secondary effects on inside the state. Mà vấn đề cái kích hoạt như vậy á, là nó có nhiều tác dụng phụ cho răng cửa. And the incisor here tends to make this movement. Và cái răng cửa nó có khuynh hướng bị xoay. It retrocline the crown. Và Up and lower, thân doesn't răng matter. cụp vào bên trong, hàm trên hàm dưới không quan trọng. And so impossible to control this. Impossible. You cannot control this. Và chúng ta không thể kiểm soát được. I try everything you can imagine. Everything. Và tôi đã thử mọi cách luôn cũng không kiểm soát được. I cut the wire here to make it round. Và tôi cắt cái dây ở đây để làm cho nó tròn. I place here positive torque. Và đặt độ tọt dương. I did everything in here. I reduced the size, I make the size bigger, I did this, I did that. This is always happen if you want or not. Và cái này nó sẽ xảy ra cho dù muốn dù không. Okay? So I started to use a new loop. Nên là tôi bắt đầu sử dụng cái lớp mới. So if I construct the arch like this, Nếu mà tôi làm cái dây như vậy, between the canine and the first bicuspid, giữa răng nanh và răng cối nhỏ thứ nhất, I put a loop like this. thì tôi vẽ một cái lớp như vậy. This loop, when I activate for extrusion, Thì cái lớp này khi mà tôi kích hoạt để trồi, has much better force breaker in this area here, thì cái lực á, nó sẽ giảm bớt với cái lớp này. and avoid a lot this secondary effect here. Và nó giảm tác dụng phụ ở răng cửa. It will happen, Dĩ nhiên là nó cũng bị, but really much less. nhưng mà ít hơn nhiều. And a second important thing, the range of activation is really more than just this little single loop. Và cái điều thứ hai á, là cái mức độ mà mình có thể điều chỉnh á, nó nhiều hơn so với một cái lớp nhỏ. So let's do one arch like this. Thì chúng ta hãy vẽ một dây như vậy. Explain another interesting thing that I am doing now. Và tôi sẽ giải thích những cái điều thú vị tôi đang làm. The posterior area, Đây là vùng răng sau. I only put loops if I need. Tôi chỉ vẽ lớp nếu mà tôi cần. If I don't need, if the segment is already straight, Nếu mà cái phân đoạn nó đã thẳng, I usually put a loop between molar, và tôi chỉ đặt lớp giữa cái răng cối lớn, and here I put straight. Sorry, I put the và cái straight. đoạn ở giữa là tôi cho One thẳng. loop here, straight, go here, here, and I put another loop between lateral and canine. Thì một cái lớp giữa răng cối nhỏ và răng cối lớn, sau đó là nó đi thẳng tới cái lớp ở cái phía xa răng nanh, rồi giữa răng nanh và răng cửa bên. I do this to facilitate the torque activation, Tôi vẽ cái lớp này để dễ dàng chỉnh độ tọt. and here is to place the elastic. Chỗ này để móc thun, And put another breaker between the canine and the lateral incisor, và để ngắt một cái lực nữa giữa răng số 2 và răng số 3. which is very sensitive area for resorption. Đó là một cái vùng nó cũng rất là nhạy cảm. So let's do it. So you can do with the loop, this wire here, a loop between lateral and canine. Đây là một cái giữa răng cửa bên và răng nanh.
bracket here. So I recommend you to have the Gial plier number 1, which is the most common. Tôi khuyên các bạn là mua cái kìm ghiêu số 1, đây là cái kìm mà thường sử dụng nhất. It takes a lot to make the game. Làm cho chúng ta dễ bẻ dây. Make it really much easier. Làm cho cái công việc bẻ lớp này nó dễ dàng hơn. So between lateral and canine, I will make this. Giữa răng số 2 và răng số 3 thì tôi sẽ bẻ như vậy. Bend like this. Bẻ lên. In here. If you never work with the gum method before, Nếu mà bạn chưa từng bẻ cái dây gum metal, you will see that this wire is a little bit different. thì bạn sẽ thấy là cái dây này nó khác biệt. When you rotate here, Khi mà bạn xoay ở đây, you push, it doesn't stay. mình cứ đẩy mà nó cứ bung ra, chứ nó không có yên. Okay, so what you have to do is come here with the plier and close a little bit. Thì mình phải dùng cái kềm để mình ép lại. Come here, put this portion on the top. Put this portion here on the top. Rồi mình ép cái phần phía bên trên And finish. và kết thúc. Okay, very beautiful. Sometimes I'm good, not very often, but I do good. Thường thường là không phải lúc nào cũng tốt như vậy, nhưng mà kỳ này là đẹp. You like this meaning? Thank you. Your opinion is always important. Oh, so good. I took pictures to save and put in my blog. Đẹp quá nên tôi là phải chụp hình và để vô bài giảng. Now I have this. I take the pictures to put in my presentation. Don't put. Be careful if you make a little in-out different. Just correct now. This is the good moment to keep it the arch on the same alignment. Thì chúng ta phải nhìn lại cái bề mặt dây để mình coi có cái sự lệch theo chiều ngoài trong không giữa hai cái phần. Nếu mà có lệch là đây là lúc mình cần phải chỉnh. In here. Okay. Very good. A good focus. So now between canine and bicuspid. Giờ bây giờ mình đánh dấu ở giữa răng 2, ở răng số 3 với răng số 4. I will make an L loop like this. Chỗ này là mình phải vẽ cái lớp chữ L. So take the plier, move up. Phải lên. Okay. And always the loop must bend mesial. Lúc nào những cái lớp đó mình cũng phải bẻ về phía gần. The height of the loop doesn't matter much, so you decide. Chiều cao của cái lớp thì nó không phải quan trọng lắm, nên là tùy mình quyết định thôi. Okay. Don't make it too high, Đừng có làm cho nó quá cao. otherwise you have not enough wire to finish. Because this wire is very short. Bởi vì á, là cái dây này nó ngắn á, nó sẽ không có đủ để mình bẻ cho tới hết đâu. Don't make it too large, Cũng đừng làm quá to. otherwise you have not enough wire to finish. In Không có here, đủ dây để mình bẻ cho xong. in here you squeeze as well Chỗ này mình cũng ép lại to close. để đóng. A little bit more. This is okay, not bad.
now I will step here. According to what I want. Và bây giờ mình sẽ vẽ xuống vào cái lúc mà tôi thấy là chỗ đánh dấu. 2 millimeters, 3 millimeters, 5 millimeters, 100 millimeters. I usually do not activate more than 2. Thường thường là tôi sẽ không có cho cái lực và kích hoạt nhiều hơn 2 mm. Don't put anything much bigger than 2. Đừng có vẽ cái bọt mà nhiều hơn 2 mm. Okay? From the top is like this. Nhìn từ trên xuống. And now, to finish the wire this side, I will put a loop between molars. Và cuối cùng là một cái lớp giữa răng cối nhỏ và răng cối lớn. Just to facilitate to activate torque. Thì cái lớp này sẽ giúp mình kích hoạt và chỉnh tọt. If you don't have enough wire, you can put just straight. Ở đây là thầy đánh dấu giữa răng. I like to put just to facilitate the activation. Mình chỉ đặt cái này chỉ giúp cho dễ chỉnh tọt thôi. But there's no really big reason to have this loop. Thì cái chỗ này cũng không phải là cần thiết phải có lớp lắm. Sometimes you have to control the second molar height. This is good. Thì nếu mà mình cần kiểm soát chiều cao của răng số 7 thì cái này tốt. So you place the loop between the 6 and the 7. Yeah. Dạ, cái này giữa răng 6 với răng 7 rồi. And you see that there's no much wire lasting here. Thì mình thấy là không còn dư bao nhiêu dây hết. So enough to make this. Vừa đủ để mình làm cái đó. I will not gonna make for the other side because you guys will do just to speed up. Thì để đỡ mất thời gian thì thầy sẽ không vẽ bên kia nhưng mà mình phải làm hai bên. I want to show activations now for you. Và bây giờ là thầy sẽ chỉ mình cách kích hoạt. How can I activate this loop? Tôi kích hoạt cái loop này như thế nào? For example, the case I'm treating here, Ví dụ như cái ca mà tôi đang điều trị ở đây. and I am doing extrusion. So the 2 millimeters that I place here, it's already good. Và 2 mm mà tôi đặt ở đây đó, nó là đủ rồi. And I want to add more. Và bây giờ mình muốn thêm. How can I do it? Mình thêm như thế nào? Another nice factor is always to bend outwards to keep the wire out, okay? Và một cái nữa là mình phải vẽ cái chữ T vòng ra phía ngoài. So now I want to extrude more. Và bây giờ mình muốn trồi thêm. I like to have a very thin bird beak like this. Thì tôi muốn có cái kềm hai mấu mỏng. And I will squeeze here. Và tôi sẽ ép ở đây. And I will open this loop. Thì mở cái lớp này ra. Okay? So this way, Thì khi mà mở ra extrude a little bit more and you fix this portion here thì mình phải chỉnh lại cái phần phía sau to be straight. để cho nó thẳng. And that's it. Và như vậy là mình trồi được thêm ở các răng sau. Very simple. And this loop has a very spring action. It's very good. Cái lớp này á, là cái lực nó rất là nhỏ nên nó dẻo. Let me hold one closer. Look at this. It's very nice. And in case that I want to add torque in this segment here, Nếu mình muốn tăng tọt, imagine I want to add a little progressive torque between second molar, first molar and bicuspids. ví dụ như mình muốn độ tọt tăng dần ha,
Nhỏ là từ răng, từ tăng dần, ý là từ răng cối nhỏ tăng lên tới răng cối lớn. I hold here. Mình giữ ở đó. I can use my finger like this. Mình có thể xoắn dây. I put progressive torque. Và mình làm cho cái tọt nó tăng dần. If you don't have fingers as pliers like I have, nếu mà bạn không có cái ngón tay như tôi có thì kẹp cái kềm. you can use another plier, for example, Gill plier. Mình có thể dùng cái kềm Gill. Hold the loop and turn. Giữ cái dây và xoắn. I exaggerate a lot, of course, Thì but ở đây là tôi vẽ như vậy là cũng hơi nhiều lần rồi đó. so this is the way we do. If you want to add torque more on the molar, you can move the plier closer to the molar. You'll mark between molar and bicuspid, and you put the torque. Nếu mình muốn đặt được tọt nhiều hơn trên răng cối thì mình đánh dấu giữa răng cối nhỏ với răng cối lớn và mình xoắn dây. So I have here positive torque, Ở đây là mình có tọt dương, very positive torque to the molar. Okay? tọt dương trên răng cối. Wire sizes. If you work Ricketts bracket, this is the one I recommend you. Nếu mà bạn làm việc với mắc cài Ricketts, đó là cái mắc cài mà tôi khuyên các bạn dùng, I would go 1725 tôi sẽ dùng dây 17 x 25 or 1825. hoặc là 18 25 So you have better control of torque, thì mình có kiểm soát độ tọt tốt hơn and you can really have good result transverse. và chúng ta sẽ có kết quả theo chiều ngang tốt hơn. So 1725 or 1825. 17 25 hoặc là 19 25, 18 25 chứ. 1722, 1822, I don't like very much because it's too light. 17 22 hoặc là 18 22 thì nó quá nhẹ nên là thầy không có thích. But if you have a case very crowded, some case that you want to start to move this case transversely, you can make this regular old style here. Nhưng mà có những cái ca ví dụ như quá chen chúc mà bạn muốn giảm bớt cái chen chúc thì bạn có thể vẽ theo kiểu cũ Which is good to form a nice arch. để tạo cái cung răng tốt. And after you change to this other style. Thì sau đó bạn sẽ đổi qua cái kiểu khác. So this one you can make 1722, for example. Ví dụ như là vẽ theo kiểu cũ thì bạn có thể dùng dây 17 22 Which is light. nhẹ hơn. Do you understand that? Dạ các anh chị có hiểu không ạ? Do it. Dạ các anh chị vẽ đi. Let's make one. They've got to leave at 5, so they want you to continue. Okay. I can move to MRI and you Yes. end this later on. You have Alright. the video. Thì các anh chị đã quay phim lại được rồi á. Thì bây giờ nếu mà muốn dạy tiếp thì thầy sẽ dạy phần MRI. So you guys can do it. I will talk about MRI and the time that left. We'll be back here and show some cases or anything you want. Giờ 4:30 rồi ha. MRI, magnetic resonance image. Thì phim MRI nó là viết tắt của chữ Magnetic Resonance Image. As the name says, it works a magnetic field Và nó đến làm trong cái môi trường từ tính to capture image. để ghi nhận hình ảnh. So it's a machine that emits protons, Và cái máy nó có những cái proton and by differentiating the density of water of your và tissues,
nó nhận ra được cái gọi là cái độ đặc của nước trong mô. It can show the image for the machine. So it's the only image system that you can see the bone, you can see the muscles, you can see water, you can see this, ligaments. Đó là cái hình ảnh mà bạn có thể vừa thấy được xương, vừa có thể thấy được mô mềm. So it used protons. It was developed by Roger Bohr in 72. Và MRI là một cái kỹ thuật hình ảnh sử dụng cái hình ảnh proton và được giới thiệu vào năm 1972. And you can clearly see these displacements in any place. Và bạn có thể thấy rõ ràng là đĩa khớp nó bị dời chỗ ở cái vị trí nào. For example, this case here, I have displacement of the disc to the side. Ví dụ như trong ca này là đĩa khớp bị dời sang bên.